cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để móc một mũi hạt bắp như thế này. Đầu tiên, các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc phù hợp với sợi len đó. Đầu tiên, chúng ta sẽ gây cho Noli là 15 mũi móc xích. Cách tạo mũi móc xích như sau. Chúng ta sẽ cầm đầu ngắn của sợi len ở phía tay cầm kim móc, đầu dài nối liền với cuộn len ở phía tay còn lại. Các bạn sẽ xoay một vòng như thế này. Sau đó thì gập ngón tay lại và quấn len qua tay, cố định lại bởi ngón giữa và ngón cái. Các bạn sẽ dùng kim móc đâm kim vào vòng tròn, kéo len qua, thắt lại. Đây sẽ là nút thắt đầu tiên. Bây giờ các bạn sẽ gây cho Noli là 15 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Sau khi đã tạo xong được 15 mũi móc xích, các bạn sẽ lên một mũi móc xích nữa. Đây chính là chiều cao của mũi đơn. Chúng ta sẽ móc 15 mũi đơn. Mỗi một chân các bạn móc một mũi đơn. Nếu các bạn chưa biết cách móc các mũi móc cơ bản như thế nào thì mình có để đường link ở phía dưới phần mô tả của video này. Các bạn có thể kích vào để xem toàn bộ khóa học các mũi móc len cơ bản nhé. Chúng ta đã hoàn thành xong được là 15 mũi đơn đầu tiên ở hàng thứ nhất. Các bạn sẽ lên một mũi móc xích và quay sản phẩm lại. Ở mũi đầu tiên, các bạn sẽ móc một mũi đơn như bình thường. Ở mũi thứ hai, chúng ta bắt đầu móc mũi hạt bắp. Các bạn lấy len, đâm kim vào chân mũi thứ hai. Chúng ta sẽ móc 5 mũi kép đơn vào một chân. 1 2 3 4 5. Sau khi móc xong 5 mũi kép đơn vào cùng một chân thì các bạn sẽ rút kim móc ra. Chúng ta sẽ đâm kim vào chân đầu tiên trong 5 mũi. Đây là chân của mũi đơn, còn đây là chân của mũi kép đơn đầu tiên. Các bạn sẽ đâm kim vào chân này. Sau đó thì chúng ta sẽ dùng kim móc kéo chân mũi thứ 5 kéo qua. Như vậy là chúng ta đã được mũi hạt bắp đầu tiên. Ở chân kế bên, các bạn lại móc một mũi đơn như bình thường. Tiếp tục, chân bên cạnh, các bạn lại lấy len, móc cho mình là 5 mũi kép đơn vào cùng một chân. 1 2 3 4 5.
Chúng ta sẽ đâm kim vào chân đầu tiên, kéo sợi lên qua, thắt lại. Chúng ta được mũi hạt bắp thứ hai. Các bạn lại tiếp tục móc một mũi đơn vào chân bên cạnh. Sau khi móc hết hàng, các bạn sẽ lên một mũi móc xích. Rồi chúng ta quay sản phẩm lại. Mỗi một chân các bạn móc một mũi đơn. Đây sẽ là mặt sau của hàng hạt bắp. Còn mặt trước của mũi hạt bắp thì nó sẽ như thế này. Tương tự các bạn lên bên trên thì chúng ta cũng sẽ móc một mũi đơn đầu tiên. Sau đó thì các bạn móc mũi hạt bắp, một mũi đơn, một hạt bắp cho tới hết hàng. Và mặt bên trái thì chúng ta sẽ lại móc một hàng mũi đơn như bình thường. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!